Quý vị và các bạn thân mến, Đồng Hới, thành phố nhỏ bên dòng Nhật Lệ hiền hòa đã đi vào thơ ca như một hình tượng nghệ thuật, vừa mang tính thẩm mỹ, vừa mang đậm chất anh hùng ca. Rất nhiều mỹ từ đã được cả tác giả văn học nghệ thuật dành tặng cho vảnh đất giàu truyền thống văn hóa lịch sử, nơi được xem là biểu trưng của vẻ đẹp thiên nhiên và ý chí ngoan cường của người và đất Quảng Bình. Chuyên mục tác giả tác phẩm kỳ này, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị bức tranh Đồng Hới qua âm nhạc Đồng Hới, giai điệu thời gian. Từ những năm 40 của thế kỷ 20, tác phẩm Sóng Nhật Lệ của tác giả Nguyễn Đình Chiếu đã ra đời và được xem là tác phẩm âm nhạc đầu tiên viết về Đồng Hới. Bản nhạc cũng đã được nhà nghiên cứu Nguyễn Tú đưa vào cuốn Địa chỉ Đồng Hới như là một chứng tích lịch sử bằng âm nhạc của mảnh đất Đồng Hới năm xưa. Cũng từ đó đến nay, có rất nhiều ca khúc về Đồng Hới, về con người và các địa danh của thành phố Hoa Hồng đã ra đời. Mỗi tác phẩm ở mỗi giai đoạn lịch sử đều mang những âm hưởng riêng, hình thức sáng tác cũng rất phong phú, phản ánh một cách đa chiều cảnh sắc thiên nhiên và cuộc sống của con người Đồng Hới. Thị xã Đồng Hới và ngày nay là thành phố Đồng Hới có rất nhiều bài hát được sáng tác từ những năm 44-45 của thế kỷ trước. Bài sớm nhất theo tôi biết là bài Sóng Nhật Lệ của Nguyễn Đình Chiếu. Bài đây là một bài nhạc không lời, viết ở dòng dưới tượng rất hay. Giữa những năm 60, Hội Nhạc sĩ Việt Nam có cử một đoàn nhạc sĩ đi về sáng tác cho vùng đất lửa Quảng Bình Vĩnh Linh. Thì gồm nhạc sĩ Hoàng Vân, nhạc sĩ Phạm Tuyên, nhạc sĩ Xuân Giao, nhạc sĩ Trần Hữu Pháp, nhạc sĩ Nhật Lai, nhạc sĩ Vĩnh An. Thì mỗi ông đều có ít nhất là một bài rất hay. Những bài hát đó rất là phổ biến trong thời kỳ chống Mỹ ác liệt. Thời kỳ tiếng hát đạp ném bom là những bài hát đó rất phát triển. Rồi các nhạc sĩ Quảng Bình của chúng ta, đặc biệt là nhạc sĩ Quách Mộng Lân và nhạc sĩ Hoàng Song Hương, hồi đó cũng đã rất nổi tiếng. Âm nhạc Quảng Bình phát triển mạnh mẽ trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Phong trào tiếng hát ác tiếng bom lúc đó đã nhận được sự hưởng ứng của giới văn nghệ sĩ. Cùng với đó là sự ra đời của rất nhiều ca khúc về Quảng Bình, về Đồng Hới, ca ngợi những chiến công của quân và dân ta trong cuộc chiến đấu trường kỳ của dân tộc. Công chúng yêu nhạc các thế hệ sẽ không thể nào quên những ca khúc của các nhạc sĩ Việt Nam như Hoàng Vân, Phạm Tuyên, Đức Minh, Trần Hoàn, An Tuyên, hay cả nhạc sĩ Quảng Bình như Hoàng Song Hương, Quách Mộng Lân, Dương Viết Chiến. Đó là những bản hùng ca, là những ký ức ngọt ngào về quê hương trong những tháng ngày khói lửa. Thì trong cái công cuộc chống Mỹ cứu nước thì rất nhiều cái bài hát mà nói về Đồng Hới, nói về Quảng Bình. Năm 1965 thì lúc đó là chiến tranh phá hoại của giặc Mỹ, nó đưa máy bay ra nó đánh phá thì đất Đồng Hới và đất Quảng Bình. Nhưng mà nói chung bọn tôi trẻ thì lúc đó nó coi như cũng dạng sự chết là cái gì cả. Bọn tôi vẫn cứ là rất là mê âm nhạc và thích ra là một số bài hát của các nhạc sĩ. Có nhiều bài hát mà trong chống Mỹ cứu nước lắm. Cả trăm bài hát, có những cái bài mà để lại cái ký ức, cái kỷ niệm nhất ấy, là như bài tiếng hát đầu đưa, bài cá hai giỏi này, rồi bài cánh đào tri thiên này, rồi là bài nắm đóa hoa tươi. Để lại nhiều cái ký ức nhất của tôi là cái bài ca phổ biến của anh Đi Chào Hoa. Anh sáng tác năm 1966. Mà thời kỳ đó người Đồng Hới họ được rồi. Tôi thì tôi thuộc bánh bách à, vì anh trong cái bài hát của anh cũng giống như kể một cái bộ truyền đó, trong cái thời kỳ đó. Tôi vẫn nhớ bánh bách là có mấy câu thế này: có nơi đâu chan hòa gió biển, như cô nhỏ quê tôi đây Đồng Hới dù hiền. Có nơi đâu bốn mùa đều xanh biếc, như sông nước khó khoan họ ơi đây Nhật Lệ mát lành. Thank you.
nơi đâu trang hoa gió biển như phố nhỏ quê tôi đây đồng hơi dịu hiền. Có nơi đâu bồn hoa đều xanh điệp nhưng sông nước họ quan họ ơ đây nhật lệ mặt lần đồng hơi ơi ta còn nhớ ngày qua phố lớn lên trong khúc ca hờ ca bóng cơ mi tới đây giữa những ngày vui hà rút bom đạn tàn phá quê tôi nhật lệ đây sông danh hơn cuộn sóng đã nhân chìm bao xác máy bay tàn những mái treo muôn đời còn vang vọng cũng hát anh hùng đồng hỡi yêu thương. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ đang diễn ra ác liệt, Quảng Bình vừa là tuyến đầu của hậu phương lớn miền Bắc xã hội chủ nghĩa, vừa là hậu phương vững chắc cho chiến trường Việt Nam. Nhiều bài hát của cả nhạc sĩ sáng tác về đồng hới, Quảng Bình được phổ biến rộng rãi khắp cả nước, qua làn sóng của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Tiêu biểu là các bài Quảng Bình quê ta ơi của Hoàng Vân, Trên biển quê hương của Đức Minh, Em bé Bảo Ninh, nhạc Trần Hữu Pháp, lời thơ Nguyễn Văn Vinh, Bà mẹ trên sông Quảng Bình của Vĩnh An, bài ca Sông Nhật Lệ của Nhật Lai, Hàng em mang tới chiến hào của Lư Nhất Vũ. Nhân dân đồng hới nói riêng, Quảng Bình nói chung, ai đã từng sống chiến đấu trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước gian khổ những năm 1965-1975 mới thấy hết giá trị của sức mạnh tinh thần trong phong trào tiếng hát át tiếng bom trên quê hương Hai Sỏi thời bấy giờ. Cái thời kỳ 65, thời kỳ đầu của cuộc kháng chiến chống Mỹ năm 65 ác liệt nhất, 40 vạn nhân dân Quảng Bình mình là đều là nỗ lực đưa hết tất cả những cái của cải vật chất có ra để đương đầu với cái cuộc kháng chiến coi như là ác liệt đó. Thì bên cạnh đó những các nhạc sĩ đã có nhiều cái sáng tác, nhờ những cái sáng tác đó là nó động viên cho toàn dân Quảng Bình vừa chiến đấu vừa sản xuất. Thì có những bài ca Trên biển quê hương, 500 chiếc máy bay rơi trên đất Quảng Bình đó, thì bạn cũng rất là có một cái ấn tượng và sâu sắc về cái bài hát đó. Có thể nói rằng những ca khúc về Quảng Bình, đặc biệt là những ca khúc về đồng hỡi, là những ca khúc bất hủ đi theo cùng năm tháng và là một phần không thể nào có thể thiếu trong cuộc sống của mỗi con người quê hương Quảng Bình. Và đặc biệt thì trong đó cũng có tôi. Tôi được sinh ra và lớn lên tại mảnh đất Quảng Bình. Từ còn nhỏ tôi đã được ba đưa vào những văn nhạc, những ca từ, những ca khúc về Quảng Bình, về đồng hỡi, nó in sâu trong tâm trí của tôi. Và cho đến bây giờ lớn lên, và tôi càng cảm nhận ra hơn được rằng những ca từ, những giai điệu ở trong những ca khúc viết về quê hương Quảng Bình, đồng hới khiến cho tôi cảm thấy là càng yêu con người, yêu quê hương ở mảnh đất Quảng Bình, đồng hới hơn nữa. Dòng sông nơi cửa bể miền Trung, em nhớ em thương từ những ngày thơ bối. Dòng sông xanh đã đi vào lịch sử, mỗi dịp đi qua lũ luyến mãi trong lòng. Nhật lệ ơi,
sống thương nhớ ai, sống thương nhớ ai mà in bóng xưa xanh. Có phải nơi đây ghi chiến công mẹ suốt, mặc đàn bom vẫn vững vàng trên sóng nước Nhật Lệ? Xanh hòa trong dòng nước mát, cho em gửi niềm tin trong cánh bom lòng gió. Khi chiều lên trên sóng biển quê hương, tình sông Nhật Lệ của hai tác giả Dương Việt Chiến và Đặng Thị Kim Liên là một trong những tác phẩm hay viết về Đồng Hới sau khi đất nước hoàn toàn giải phóng. Tình sông Nhật Lệ ra đời bắt nguồn từ xúc cảm mãnh liệt với quê hương. Đó là tình cảm đã được bồi đắp theo thời gian, một góc nhìn đã từng trải với những chiêm nghiệm sâu sắc về lịch sử, văn hóa, về nét đẹp của dòng sông, của con người và cảnh vật đôi bờ Nhật Lệ. Có một dòng sông nơi cửa bể biển Trung, em nhớ em thương từ những ngày thơ ấu. Những dòng tự sự rất thật của một tâm hồn đã được sinh ra, lớn lên và trưởng thành bên dòng Nhật Lệ xanh trong. Cũng trong thời gian này, hàng loạt ca khúc của cả nhạc sĩ cả nước sáng tác về Đồng Hới đã được phổ biến rộng rãi trên cả phương tiện thông tin đại chúng. Cả ca khúc do nhạc sĩ chuyên nghiệp và không chuyên sáng tác đã ca ngợi quê hương, con người Đồng Hới trong sản xuất, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Trong đó nổi bật có cả ca khúc phổ biến tình anh của hai tác giả Hoàng Song Hương và Văn Lợi, Nhớ Nhật Lệ của nhạc sĩ Trần Hoàn, Chia Tay Đầu Phố Nhỏ của hai tác giả Thái Quý và Xuân Hoàng, Nhật Lệ Hoa Hồng của hai tác giả Lê Anh và Hoàng Vũ Thuật, Đồng Hới Vào Xuân của tác giả Trung An, Nhớ Về Mẹ Suốt và Ngày Về Đồng Hới Yêu Thương của nhạc sĩ An Thuyên, Chiều Nhật Lệ của tác giả Hà Quốc Phong, Ảnh Đèn Gọi Cá của nhạc sĩ Quách Mộng Lân, Thành Phố Tuổi Thơ của nhạc sĩ Thân Trọng Phúc và rất nhiều tác phẩm khác. Cả tác phẩm trong giai đoạn này hầu hết đều mang tính chất trữ tình, nhẹ nhàng, sâu lắng. Một số ca khúc lấy âm hưởng dân ca biển Trung làm chủ đạo, với nội dung ca ngợi quê hương đất nước thời kỳ đổi mới, những ký ức về Đồng Hới trong kháng chiến, cùng với những hy vọng và niềm tin vào sự phát triển của quê hương. Từ sau năm 1975, đặc biệt là những năm cuối của thập niên 80 thế kỷ trước, với niềm vui của những người chiến thắng, với niềm vui của tái lập trở lại một Quảng Bình thân yêu, Đồng Hới cũng như cả tỉnh, cả nước trở thành những đài công trường xây dựng. Đồng Hới lúc đó là thị xã, rồi sau này trở thành thành phố, vẫn là đề tài muôn thuở, đề tài hết sức lôi cuốn, hấp dẫn của các nét nhạc, của các nhạc sĩ. Chúng ta có thể nhớ đến những ca khúc như Phố Biển Tình Anh, thơ Văn Lời, nhạc Hoàng Song Hương. Chúng ta có thể nhớ đến ca khúc của nhạc sĩ Trần Hoàn, Nhớ Nhật Lệ. Chúng ta có thể nhớ đến một ca khúc rất trữ tình của nhạc sĩ Dương Việt Chiến, Tình Sông Nhật Lệ, vân vân. Vẫn khai thác về đề tài con người và miền đất, nhưng những nét văn hóa xưa, những kỷ niệm, những ký ức của một thời đều được tái hiện trong cả các khúc trong giai đoạn này. Giai đoạn mà người ta có thể nói được niềm vui, nỗi buồn khi chia tay Đồng Hới, khi hồi tù với Đồng Hới, khi nhìn Đồng Hới từ xa, khi ấp mặt mình trên dòng sông Nhật Lệ, hay ngồi trên bãi cỏ của thành phố để suy nghĩ về quê hương.
anh sinh ra bên dòng sông Nhật Lệ, cơn gió về cửa sông dồn sóng biển nên anh biết con thuyền lúc biển động, hiểu cuộc đời như bát ngát trùng khơi nơi biên cương, anh giữ biển biển trời cho con thuyền tình yêu vượt sóng cả, cũng lắm lúc biết mình say biển lạ anh lại về với phố biển quê hương. Ngày mai phố biển yêu thương sẽ mọc lên bao tầng cao mới, đầy mơ ước những công viên chờ đợi vẫn không quên đồng hơi năm xưa. Quảng Bình màu đỏ lũy thành xưa là mảnh đất cát vàng, từng bão giông lửa đàn mà vẫn vươn tay chèo đi tới cho thuyền em sau phố biển tình anh, là mảnh đất thương đồng một đồng hơi hy vọng, là thành phố dù là ca khúc được sáng tác vào những năm đầu của thời kỳ đổi mới, nhưng phố biển tình anh của nhạc sĩ Hoàng Song Hương phổ thơ Văn Lời lại mang hơi thở của âm nhạc hiện đại với tiết tấu nhanh và chuyển điệu giữa đoạn 1 và đoạn 2. Đó cũng là hình thức sáng tác phổ biến được các tác giả lựa chọn để áp dụng cho cả ca khúc về đồng hới trong giai đoạn hiện nay. Có thể kể đến những ca khúc như Khúc Tràng Ca Bên Dòng Nhật Lệ của nhạc sĩ Quang Vinh, Quảng Bình Hôm Nay Ngày Mai của nhạc sĩ Hoàng Thành, Quảng Bình Cất Cánh của nhạc sĩ Quách Mộng Lân. Mặc dù là những sáng tác mới trong những năm gần đây, nhưng cả ca khúc này đã trở nên quen thuộc với công chúng yêu nhạc trong và ngoài tỉnh, bởi nội dung ca khúc đã giới thiệu được cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp và con người trên mảnh đất Quảng Bình nói chung và đồng hới nói riêng. Nói đến là các ca khúc mà các người nhạc sĩ viết về thành phố đồng hới trong cái thời kỳ đổi mới này, thì chúng ta cũng không quên nói đến những con người, các cái nhạc sĩ gạo cội có những cái bài hát rất là hay về thành phố đồng hới. Chẳng hạn như nhạc sĩ Quách Mộng Lân có cái ca khúc Đồng Hới Và Em, rồi nhạc sĩ Dương Việt Chiến có cái khúc Tình Sông Nhật Lệ, rồi nhạc sĩ Hoàng Song Hương có bài Thành Phố Bình Minh, vân vân. Và có nhiều rất nhiều các cái nhạc sĩ gạo cội viết về, đặt hết cái tâm huyết của mình viết về thành phố Đồng Hới. Thì phải nói rằng ngay trong những cái ca khúc mà các người nhạc sĩ lớn tuổi người ta viết về thành phố Đồng Hới, thì chúng ta cũng rất là dễ bắt gặp những cái ca từ, những cái suy nghĩ mang những cái nét tươi mới về một cái thành phố luôn vươn mình trỗi dậy sau những cái năm tháng phải chịu rất là nhiều cái thiệt thòi trong chiến tranh. Thông qua các cái ca khúc viết về thành phố Đồng Hới thì chúng tôi mong muốn sẽ giới thiệu đến cho tất cả bạn bè trên khắp cả nước biết đến một cái thành phố Đồng Hới trẻ trung, xinh đẹp, giàu lòng mến khách mỗi khi tất cả mọi người đặt chân đến thành phố Đồng Hới của chúng tôi. Có thể nói rằng những ca khúc viết về Quảng Bình, Đồng Hới, những ca khúc thời xưa, những ca khúc bất hủ cũng như những ca khúc vừa mới được sáng tác hiện nay, giống như những ca khúc là Khúc Tráng Ca Bên Dòng Nhật Lệ, Tình Sông Nhật Lệ và ca khúc Đồng Hới Và Em, nó không những mang giá trị về ý nghĩa lịch sử mà nó còn thể hiện sức trẻ, sự phát triển của thành phố Đồng Hới.
sống số bờ cát trắng ở quan là quan họ tình người xưa vẫn như còn đây quan họ viết về Đồng Hới. Bên cạnh những ca khúc đã được phổ biến rộng rãi, một số ca khúc của các tác giả trẻ, các tác giả là con em Quảng Bình ở xa quê được giới thiệu gần đây cũng đã được công chúng đón nhận với rất nhiều tình cảm. Đặc biệt phải kể đến cả ca khúc như Đồng Hới Ngày Về của nhạc sĩ Quang Hiển, phổ thơ Nguyễn Thanh Vân, Thành Phố Hoa Hồng của nhạc sĩ Thanh Bình, phổ thơ Tân Việt, ca khúc Đồng Hới Ngày Trở Về của tác giả Hoài Ân. Đây đều là những ca khúc nói về tình cảm sâu sắc của tác giả đối với mảnh đất quê hương. Trong đó có lòng tự hào, những hồi ức về Đồng Hới và cả niềm tin vào sự phát triển của quê hương. Gần đây nhất, tác giả trẻ Trung Nhân cũng đã giới thiệu ca khúc Bình Minh Ngày Mới, một tác phẩm lấy cảm hứng từ tuần văn hóa du lịch thành phố Đồng Hới. Đứng trước bức tranh Đồng Hới buổi bình minh, tác giả cảm thấy ngỡ ngàng bởi sự phát triển của thành phố quê hương. Đồng Hới đang chuyển mình từng ngày, những con phố sáng ngời ánh điện, những tòa nhà vươn cao giữa trời xanh, những con đường tấp nập người qua lại. Câu hát tràn đầy cảm xúc, cứ thế dâng trào, làm cho tâm hồn tác giả, tâm hồn người nghe càng thêm rạng ngời niềm tin về một tương lai tươi sáng trên quê hương Đồng Hới thân yêu. Buổi sáng thức giấc bước trong bình minh, nhìn bầu trời trong xanh, ánh mắt dịu dàng. Từng nhịp bước trên phố đông vui, thành phố bình minh vươn tới tương lai. Mặt trời đã hé, những chú chim non hát vang trên khắp phố phường. Đang đến lúc dậy rồi, chào buổi sáng bình minh trên quê hương đẹp giàu. Hơn nửa thế kỷ với biệt bao thăng trầm, Đồng Hới đang ngày một đổi thay. Thị xã Hoa Hồng xinh đẹp và ngoan cường năm xưa nay đã là thành phố du lịch hiện đại. Nhân dân Đồng Hới vẫn đang từng ngày nỗ lực để góp sức xây dựng quê hương trên con đường đổi mới. Rồi đây sẽ có thêm nhiều ca khúc hay viết về Đồng Hới, viết về Quảng Bình được giới thiệu đến công chúng. Để bạn bè khắp mọi miền đất nước có thể hiểu hơn về một miền quê giàu truyền thống, văn hóa, lịch sử, nơi có những món quà kỳ diệu từ thiên nhiên và những con người hồn hậu, giàu lòng mến khách. Mọi miền hát lên lời ca thành phố.